Anh chàng lên núi đi săn, phát hiện kho báu trong truyền thuyết. Cả thấy hơn 20 hòm vàng bạc châu báu. Thứ rẻ nhất hóa ra là vài hòm cả thu lớn. Đều tại cái thằng nhóc danh con nhà anh. Sống không bị thương, chén bát cũng chẳng sao. Tết nhất đến nơi mà làm mình suýt chết. Giờ thì hay rồi. Của ngon vật lạ người ta đào mất. Tôi thật muốn bóp cổ anh luôn. Cậu ơi, cháu cũng không ngờ lại xui thế. Ra khỏi nhà là gặp ngay lão cừu. Bình thường thì cháu chạy luôn rồi. Nhưng hắn dám trêu vợ cháu, sao chịu nổi. Thế là mới lao vào đánh nhau. Lão cừu mà rơi vào tay tôi thì đừng hòng sống. Tôi phải chặn hắn ra. Thẩm Văn Minh kiếp trước hình như chết năm 78, chẳng rõ vì sao. Nghe bảo là đánh nhau với người ta, bị đâm một nhát rồi vứt trên núi. Tới lúc tìm thấy thì thối rữa, mặt mũi chẳng nhận ra. Mốc thời gian này không có vấn đề. Có vẻ kiếp trước anh ấy chết, rất có thể liên quan tới chuyện cướp kho báu. Lão cừu phá chuyện tốt của tôi cũng không tha cho hắn. Quý Niên, cậu đi dò la xem. Gần đây có những ai lên núi. Lô kho báu này số lượng không nhỏ. Một mình chắc chắn không mang nổi. Thế nào cũng để lộ chút dấu vết. Nhưng tôi không dám về nhà. Lỡ lại gặp lão cừu thì sao? Nhìn cái bộ dạng hèn nhát của cậu kìa. Lão cừu để tôi xử lý. Đi, về nhà trước đã. Hai người vừa đi vừa thì thào về kho báu. Từ lời nói của họ, Tư Thần có thể chắc chắn Thẩm Vi Dân là người đầu tiên tìm thấy kho báu. Nhưng lúc phát hiện thì đang mùa đông. Đất bị đông cứng, chẳng đào được. Chẳng thể đào nổi. Anh ta đành đợi đến mùa xuân. Lý do mùa xuân không đến ngay là vì Thẩm Văn Minh bị thương. Anh ta bị xe đạp tông một cái. Hóa ra gãy cả chân. Đành nhờ Diệp Quý Niên đang ở tạm nhà mình lên núi giúp, đào mấy cái hòm lên trước. Ai mà ngờ được, Diệp Quý Niên xách dụng cụ chuẩn bị lên núi. Giữa đường gặp lão cừu trêu ghẹo Lương Thanh. Vợ mình bị trêu. Diệp Quý Niên sao chịu nổi. Anh ta lao lên chẳng chút do dự. Kết quả bị lão cừu đánh cho suýt chết. Cuối cùng cả hai nằm trên giường mấy tháng trời. Gần đây mới khá lên, hai người lập tức đi đào kho báu. Kết quả chờ họ là một cái hố lớn đầy nước. Chẳng còn dấu vết kho báu đâu. Hai người chỉ nhìn diện tích cái hố nước đã biết kho báu bị đào đi không ít. Họ tiếc đến xanh cả ruột. Tư Thần nấp trong rừng cây, nhìn bóng dáng hai người dần xa. Nụ cười trên môi chẳng thể kìm nổi. Anh thật không ngờ kho báu lại do Thẩm Văn Minh tìm ra. Và trong hang núi, hơn 20 hòm gỗ đầy bùn đất nằm rải rác trong góc. Mở cái hòm gỗ đàn hương lớn nhất, đập vào mắt là cả một hòm đầy sách. Trời à, bận bịu cả buổi vớ được hòm sách. Chả trách nặng thế. Với tâm trạng thấp thỏm, Tư Thần một hơi mở liên tiếp 3 hòm gỗ lớn. Khoảnh khắc hòm được mở ra, trái tim lơ lửng của anh cuối cùng hạ xuống. Toàn là vàng bạc ngọc ngà. Chẳng phải sách vở gì, mà mỗi món đều là báu vật hiếm có. Nhìn sang mấy hòm gỗ đàn hương khác, thứ rẻ nhất hóa ra là vài hòm cả thu lớn. Một hòm chừng 30 cân. Nhìn đống của cải giá trị này, Tư Thần bắt đầu tính toán xem đổi ra tiền thế nào cho hợp lý. Hiện giờ vàng không được phép mua bán cá nhân. Rõ ràng cả thu lớn chỉ để ngắm cho đẹp, chẳng đổi được chút tiền mặt nào. Cách an toàn nhất giờ là chờ thêm chút nữa. Nếu mang được đồ đến Kinh Thành, hoặc là thành phố Tuấn An, hay đi một chuyến đến Hồng Kông, đem đồ thế chấp đổi tiền mặt là hợp lý nhất. Với tốc độ kiếm tiền của mình, chẳng mấy chốc sẽ chụp lại được số châu báu thế chấp. Làm vậy một lần là có thể xoay được nhiều vốn hơn. Nghĩ đến đây, Tư Thần cuối cùng hiểu vì sao Thẩm Vi Dân bị giết. Chắc anh ta mang số vàng bạc ngọc ngà này ra ngoài tìm người định giá. Dân chợ đen toàn những kẻ tinh danh. Chỉ vài câu là moi sạch thông tin của anh ta. Thế nên mới có cái họa sát thân sau này. Cũng vì thế mà có cái họa sát thân sau này. Kho báu đã trong tay, Tư Thần cũng chẳng vội. Dù sao giờ anh cũng không thiếu tiền. Mọi chuyện để đến Kinh Thành rồi tính. Trong đống đồ này, thứ duy nhất có thể công khai là mấy cuốn sách chép tay. Tư Thần không cam lòng,
lấy vài cuốn sách ném vào sọt tre, lại niêm phong hang núi cẩn thận, hái thêm ít nấm. Loay hay cả buổi, về đến nhà đã xế chiều. Vào sân nhà, thấy Nam Chi đang nói gì đó với một người ở điểm tri thức. Hình như nói chuyện không vui lắm. Nam Chi đang nói gì thế? Tư Thần, anh về rồi. Đây là bạn em, tên Tiểu Hoa. Cậu ấy thi đại học không đậu. Phải tìm việc làm. Không thì phải lấy chồng. Bạn em không muốn lấy chồng sớm thế đâu. Chỉ có vậy thôi à? Chuyện này đơn giản mà. Anh có quen ai giới thiệu không? Muốn tìm việc tốt, cứ giao cho 58 đồng thành là xong. Triệu người lai xin tuyển dụng. Chẳng cần viết hồ sơ, phỏng vấn trực tiếp vị trí lương cao. Chẳng phải chạy qua chạy lại, phỏng vấn ai hiệu quả cao, nhận việc cũng nhanh. Nghe hay đấy. Chứ còn gì nữa, vị trí công ty đều được nền tảng kiểm tra kỹ càng. Công việc lao động phổ thông, kỹ thuật viên đầy dẫy. Đợi cậu ổn định. Con có thể tìm nhà, tìm người giúp việc, tiện lắm luôn. Việc gì cũng thành, 58 đồng thành là được. Giờ tớ về xem ngay, Nam Chi cảm ơn cậu nhé. Tiểu Hoa, ăn cơm xong rồi về không được à? Hôm khác tớ lại qua thăm cậu, cô nàng này. À đúng rồi, Nam Chi, cậu xem mấy cuốn sách này. Có giúp ích gì cho cậu không? Tư Thần, anh lấy sách y thuật ở đâu ra thế? Trên núi Hải Nấm, thấy nó ướt sũng, gói trong giấy dầu. Nghĩ có khi đáng vài đồng nên nhặt về. Đáng giá gì nổi. Mấy bài thuốc trong này. Lấy bừa một bài ra, cũng bán được giá cao ngất. Vợ ơi, em còn biết y thuật nữa à? Em chưa nói với anh sao? Hồi nhỏ em học y học cổ truyền với mẹ và bà ngoại. Bà ngoại em trước kia là bác sĩ Trần Đất. Trước khi lấy ông ngoại, bà luôn hành nghề y. Mẹ em thì khó nói. Mẹ được bà ngoại dạy dỗ từ nhỏ. Hồi bé em học chữ là từ việc ghi nhớ tên các loại dược liệu. Bắt đầu luôn. Vậy y thuật của em thế nào? Em chỉ học thôi. Chưa từng khám bệnh cho ai cả. Thế em có muốn học y ở đại học không? Như vậy y thuật em học trước kia sẽ có đất dụng võ. Em không biết bà ngoại có đồng ý không? Bà hay bảo em học chưa tinh. Đừng ra ngoài nói em biết y thuật. Thế em viết thư cho bà ngoại. Hỏi ý kiến bà xem sao. Mai em sẽ viết thư cho bà ngoại. Tư Thần, anh cho em mượn 2 cuốn sách này được không? Vừa nãy em lật vài trang. Thấy mấy bài thuốc trong đó kỳ diệu lắm. Được chứ, mai anh lại ra chỗ đó xem. Hình như còn sách khác. Anh nhặt hết về cho em. Thật hả? Để trên núi qua đêm. Lỡ bị người khác nhặt mất thì sao? Nếu là vài tấm phiếu vải thì có khi bị người ta nhặt rồi. Nhưng sách vở chả ai cần. Chắc chẳng ai lấy đâu. Hy vọng thế. Sáng hôm sau, Tư Thần lại lên núi, lấy hết sách chép tay trong hòm, lặng lẽ mang về. Khi đi qua cổng làng, từ xa đã thấy Diệp Quý Niên đạp xe chở Lương Thanh đi về phía nhà lão gia. Lương Thanh tay cầm một bọc quần áo. Nhìn dáng vẻ, hai người này định dọn về Độ Lớn Tiểu Hà. Chẳng lẽ anh ta đã xử lý xong chuyện với lão cừu rồi sao? Không thể nào. Tư Thần khẽ nhíu mày, chẳng nghĩ thêm. Đi vào trong, vừa về nhà, sọt tre sau lưng chưa kịp đặt xuống, đã thấy Dương Đình Đình đứng trong sân nói chuyện với Mộc Nam Chi. Anh Tư Thần, ngại quá. Em lại đến làm phiền anh, có chuyện gì à? Tư Thần tiện tay đặt sọt tre xuống, bước về phía Mộc Nam Chi, đưa tay nắm tay cô ấy. Không nhịn được hỏi sáng nay có khó chịu nữa không? Sao mặt em nhìn hơi tái thế? Chẳng có gì đâu. Chỉ là bụng hơi cồn cào khó chịu. Mật ong chua có ăn được không? Ăn chưa xong anh đi mua về cho em. Hai người hỏi qua đáp lại. Dương Đình Đình đứng bên cạnh chẳng chen nổi câu nào. Lòng đầy cảm xúc lẫn lộn. Chẳng biết là cảm giác gì. Khoảnh khắc thấy dung nhan Mộc Nam Chi, Dương Đình Đình thực sự hơi sốc. Cô ấy nghe từ lâu là Mộc Nam Chi có vết bớt trên mặt, trông không đẹp lắm. Hôm nay cuối cùng gặp người thật, thấy vết bớt lớn trên mặt Mộc Nam Chi. Trong lòng cô ấy thoáng vui mừng. Vui vì Mộc Nam Chi xấu, cô ấy có cơ hội lớn chiếm được Tư Thần. Nhưng khi thấy hai người tình tứ bên nhau,
Lòng Dương Đình Đình lạnh như băng. Rõ ràng trước đây Tư Thần đối tốt với cô ấy nhất. Mộc Nam Chi, một cô gái xấu xí, sao thay được tôi? Anh Tư Thần, em cũng hết cách mới đến cầu anh. Chuyện gì? Nhà đội lớn gió lùa từ phía. Cửa gỗ cũng chẳng chắc chắn. Tối qua em ngủ, có người đập cửa ầm ầm. Sợ đến mức cả đêm không dám ngủ. Em là một góa phụ sống một mình. Lỡ có chuyện gì thật. Em chỉ còn nước chớt. Anh Tư Thần, anh giúp em sửa cửa gỗ được không? Cố làm cửa chắc chắn hơn chút. Tốt nhất là khóa được từ bên trong. Phải nói rằng, Dương Đình Đình rất khôn ngoan. Nếu cô ấy tìm lý do khác, nhờ Tư Thần giúp, anh chắc chắn không đi. Nhưng với lý do này, Tư Thần không có cớ từ chối. Dù gì đi nữa, hai người cùng lớn lên, giúp đỡ lẫn nhau. Trong lúc Tư Thần đang suy nghĩ, Mộc Nam Chi lên tiếng. Tư Thần, đây là chuyện lớn. Anh đi nói với bí thư trước. Không được, xem có thể tìm được hai cánh cửa gỗ chắc chắn hơn không. Cửa gỗ chắc chắn. Một phụ nữ sống một mình đúng là hơi nguy hiểm. Được, anh đi tìm bí thư ngay. Em và Dương Đình Đình đi cùng anh. Mộc Nam chỉ nhảy mắt với Tư Thần. Anh lập tức hiểu ý. Dương Đình Đình bên cạnh rõ ràng thất vọng. Theo kế hoạch, cô ấy đến tìm Tư Thần. Mộc Nam chỉ chắc chắn sẽ nghĩ nhiều. Chỉ cần Mộc Nam chỉ cãi nhau với Tư Thần, sau này cô ấy có cơ hội khiến Tư Thần liên tục giúp mình. Thậm chí chu cấp tiền cho cô ấy. Nhưng giờ hoàn toàn không phải vậy. Cô ấy gần như bị hai vợ chồng dẫn dắt. Đến văn phòng đội lớn, Tư Thần kể chuyện với Diệp Hàn Sinh. Lập tức được chú ý. Diệp Hàn Sinh ngay lập tức cho người đến kho, mang hai cánh cửa gỗ lắp cho Dương Đình Đình. Để đảm bảo an toàn cho Dương Đình Đình, Diệp Hàn Sinh còn cố ý buộc chú chó đen của đội trước cửa nhà Dương Đình Đình. Tối nếu có người đến, chú chó đen chắc chắn sẽ sủa vang. Chuyện đã giải quyết xong. Vậy tôi về trước đây. Tư Thần, cậu về nhanh đi. Tôi nghe cậu nói, Nam Chi từ lúc mang thai cứ khó chịu suốt. Cậu phải để ý chút nhé. Đợi Tư Thần và Mộc Nam Chi cùng rời đi, Diệp Hàn Sinh mới nhìn sang Dương Đình Đình. Đình Đình, cậu là người lớn lên trong sách vở. Giờ ngày tháng khó khăn ai cũng biết. Nhưng cậu không thể kéo Tư Thần xuống nước. Cuộc sống cậu ấy mới vừa khá lên chút. Chú, cháu hiểu rồi. Chỉ là chú cũng biết thân phận cháu. Cháu đi nhờ người khác, họ sợ phiền, cũng chẳng ra mặt. Sau này có chuyện, cứ đến tìm chú. Cảm ơn chú, Diệp Hàn Sinh luôn quý Tư Thần. Cảm thấy cậu ấy là người làm việc lớn. Chú không thể để Dương Đình Đình phá hủy cậu ấy. Nói đến thế rồi, Dương Đình Đình còn biết nói gì. Cô ấy đành nghĩ cách khác để bám víu Tư Thần. Tư Thần đưa Mộc Nam Chi về nhà. Thấy Diệp Bình Động ngồi trong sân. Tư Thần, cậu biết chuyện Diệp Quý Niên về chưa? Lão Cừu bị chết ngoài đường. Diệp Quý Niên và Lương Thanh vừa về làng, đã ép em gái đến mức muốn nhảy sông. Cậu biết chuyện Diệp Quý Niên về chưa? Biết, tôi thấy anh ta về cùng Lương Thanh. Nói ra cũng lạ, Diệp Quý Niên vừa về làng, đã đi khắp nơi hỏi mấy hôm trước sau trận mưa. Đội lớn có ai lên núi hái nấm? Tôi chẳng hiểu nổi. Anh ta hỏi chuyện hái nấm làm gì? Chẳng lẽ định mang nấm vào thành bán thật sao? Cũng không chắc. Diệp Quý Niên vẫn luôn lén lút làm ăn với đội buôn. Chắc anh ta cũng muốn tìm đường kiếm tiền. Dù Tư Thần đã đoán được ý của Diệp Quý Niên, nhưng anh không thể nói thẳng với Diệp Bình Động. Đành tạm ứng phó qua loa. À đúng rồi, cậu nghe chuyện này chưa? Lão Cừu có thể bị thù giết. Giờ ngoài kia người ta bảo Lão Cừu cướp vợ người ta, bị người ta chém loạn đao mà chết. Có người bảo lúc cướp đường lỡ tay giết hắn. Trên người bị đâm hơn 20 nhát. Nghe tin, Tư Thần giật mình, khiến anh không khỏi nhớ lại những lời Thẩm Vi Dân nói trên núi. Lão Cừu thật sự chót rồi. Chẳng lẽ vì hắn làm lỡ việc, Diệp Quý Niên lên núi đào kho báu nên mới lấy mạng hắn? Nếu đúng vậy,
Thẩm Vi Dân đúng là kẻ tàn nhẫn. Tư Thần, vào đây chút, Đình Động đến rồi. Hai người nói chuyện, tôi không có gì đâu. Chú, đến giờ ăn rồi. Cháu về ăn cơm đây. Hai người nói tiếp, nói xong Đình Động đứng dậy rời đi. Tư Thần theo bố vào nhà. Cả nhà đều ở đó. Tư Thần làm ăn vải vụn, nhà để dành được chút tiền. Bố nghĩ xây lại 6 gian nhà ngói lớn. Bố định xây thế nào? Tư Thần thực ra cũng có ý này từ lâu. Chỉ là đơn hàng áo sơ mi bận quá. Anh chưa rảnh để lo. Cứ xây 4 gian nhà chính cạnh nhà tổ trước. Nhà phụ phía đông cũng xây luôn. Đợi lô áo sơ mi này xong thì dỡ nhà tổ đi. Xây thêm 2 gian nhà chính. Xây nhà phụ phía tây. Nhà phụ lớn phía tây thì giữ nguyên, để chứa đồ. Ta xây mới bên cạnh. Cũng được. Vậy mai bố đi xin đội cấp đất xây nhà. Tư Thần, mai con đi cùng bố ra công xã. Ta mua gạch đá xây nhà về nhé. Tư Thần, xây nhà đông người thế. Ta làm áo ở đây. Có nên đổi chỗ khác không? Đúng là nhà cô Ba Diệp có 2 gian nhà phụ đông tây. Con qua thương lượng với cô ấy, xem có dọn sang đó trước được không? Đây đúng là cách hay. Con đi cùng anh, Tư Thần. Không ngờ Diệp Viễn Sơn vừa mở lời, cô Ba Diệp đã vui vẻ đồng ý ngay. Đồng thời cũng dặn Tư Thần, Diệp Quý Niên đã về làng, bảo anh để ý anh ta chút. Đừng để anh ta gây chuyện gì. Cậu vất vả gây dựng được cơ ngơi này, nhất định không để Diệp Quý Niên phá hỏng đâu. Cô Ba Diệp, cô yên tâm, Diệp Quý Niên gần đây chắc chẳng rảnh để ý tôi. Bản thân anh ta còn cả đống chuyện, cô cứ yên tâm là được. À đúng rồi, Tư Thần, nghe nói cậu giúp Lưu Vạn tìm cho con trai anh ấy một công việc tốt. Có thật không? Cậu giúp Tiểu Niên nhà tôi tìm một công việc được không? Ôi, chuyện này đơn giản mà. Cô có quen ai giới thiệu không? Muốn tìm việc tốt, cứ giao cho 58 đồng thành là xong. Triệu người lai sờ xin tuyển dụng. Chẳng cần viết hồ sơ, phỏng vấn trực tiếp vị trí lương cao. Chẳng phải chạy qua chạy lại, phỏng vấn ai hiệu quả cao, nhận việc cũng nhanh. Nghe hay đấy. Chứ còn gì nữa, vị trí công ty đều được nền tảng kiểm tra kỹ càng. Công việc lao động phổ thông, kỹ thuật viên đợi ổn định rồi. Con có thể tìm nhà, tìm người giúp việc, tiện lắm luôn. Việc gì cũng thành, 58 đồng thành là được. Để tôi qua nói với nó ngay. Cảm ơn cậu, Tư Thần, khách sáo gì đâu, cô Ba. Không có cô, tôi chẳng có ngày hôm nay. Thôi được, tôi không khách sáo nữa. Tôi đi làm cơm đây. Ăn cơm xong rồi về nhé. Cô Ba, bọn cháu còn việc. Xin phép về trước đây. Hôm khác, chuyện nhà họ Diệp xây nhà nhanh chóng lan truyền trong đội lớn. Bên nhà lão Diệp dĩ nhiên cũng biết. Lão cừu chót rồi. Cháu không cần trốn đông trốn tây nữa. Dạo trước cháu chẳng bảo có vụ làm ăn kiếm tiền sao? Giờ làm đến đâu rồi? Nếu cháu có tiền trong tay, ông cũng đi cùng cháu xin một mảnh đất. Cháu xây thêm 6 gian nhà ngói lớn. Sau này cháu cũng có thể ngẩng mặt trong đội. Giữa đường xảy ra chút chuyện, giờ vẫn chưa thu được tiền về. Với lại sắp thi đại học rồi. Cháu và Tiểu Thanh còn cần một khoản tiền. Giờ cháu đang lo đây. Lấy đâu ra tiền xây nhà? Gần đây Diệp Quý Niên cũng bù đầu bù cổ. Anh ta hỏi han trong đội lâu như thế, chẳng moi được chút tin tức hữu ích nào. Dạo trước, quanh trận mưa lớn đó, người lên nổi đúng là không ít. Ban đầu anh ta cũng nghi ngờ Tư Thần và vài người. Kết quả là anh ta tìm Diệp Tiểu Niên để moi tin. Moi cả buổi, chỉ biết họ lên núi săn thú, chẳng đào bới gì cả. Thế là không nghi ngờ họ nữa. Giờ thấy chỉ còn vài tháng là thi đại học. Nếu không moi được tin gì, anh ta chẳng còn cơ hội từ tay Thẩm Văn Minh chia một phần lợi. Quý Niên, cháu phải làm ông nở mày nở mặt. Sau này ông còn trông cậy cháu làm dạng danh tổ tông. Ông yên tâm, cháu nhất định sẽ trở thành người đầu tiên ở đội lớn Tiểu Hà đỗ đại học. Sau này ông ở đội cũng có thể ngẩng cao đầu.
Tốt lắm, Quý Niên. Cháu và Tiểu Thanh thời gian này cứ tập trung ôn thi. Việc trong ngoài nhà cháu không cần lo. Cảm ơn ông. Diệp Quý Niên định thi đại học. Việc kiếm điểm công dĩ nhiên không cần anh ta. Diệp Quý Niên và Lương Thanh chẳng làm gì. Cả ngày chỉ ăn uống vui chơi. Thậm chí chẳng rửa nổi cái bát. Người trong nhà ai cũng bất mãn với hai người họ. Chị dâu, em phải chăm bà. Con phải trông rau trong vườn. Chị giúp em nấu cơm được không? Rửa bát nữa, đừng đổ hết việc cho em. Diệp Linh Linh vốn nghĩ Lương Thanh về rồi. Ít nhất có người đỡ tay. Em ấy không phải bận rộn như con quay cả ngày. Kết quả là Lương Thanh về rồi. Chẳng động tay vào việc gì. Bình thường còn cần em ấy hầu hạ. Nhịn 2 ngày, cuối cùng em ấy không chịu nổi, bùng nổ. Trước mặt mọi người nói ra nỗi ủy khuất trong lòng. Linh Linh, sao em nói thế được? Chị đang mang thai, mang cốt nhục nhà ngoại em đấy. Làm nhiều việc nặng, lỡ mệt thì sao? Đứa bé trong bụng chị có mệnh hệ gì? Em đền nổi không? Mẹ quản chị dâu chút đi. Linh Linh, thời gian này vất vả cho con. Chị dâu con mang thai mà còn phải thi đại học. Cả ngày ôn tập vất vả như thế. Dĩ nhiên không có thời gian làm mấy việc lặt vặt trong nhà. Đợi chị dâu con thi đại học xong, chị ấy sẽ giúp con một tay. Lúc đó con cũng được thảnh thơi. Chị dâu nói hay lắm, bảo ôn thi đại học. Nhưng con xem sách của chị ấy từ lâu rồi. Sạch bong, chẳng có chữ nào. Từ khi chị ấy về, gần như cả ngày nằm trên giường nghe máy ghi âm. Chẳng lật nổi một trang sách. Chị ấy nói thi đại học chắc chắn là lừa người. Linh Linh, con không được nói bậy. Thẩm Huệ Phương trừng mắt nhìn Diệp Linh Linh. Giờ tất cả hy vọng của bà đều đặt vào Diệp Quý Niên và Lương Thanh. Chỉ cần hai người họ đỗ đại học, làm rạng danh. Bà làm mẹ, sau này trong đội cũng được nở mặt. Con không nói bậy. Mẹ con cứ lời qua tiếng lại, càng nói càng kích động. Ông Khu bên cạnh còn thêm dầu vào lửa. Đổ thêm dầu vào lửa. Cuối cùng tức đến mức Diệp Linh Linh lao ra đòi nhảy sông. Tự tử, chuyện này ầm ĩ rất lớn. Người trong đội chạy đến khuyên can. Chuyện này mới tạm lắng xuống. Chuyện trong nhà khiến Diệp Quý Niên bù đầu bù cổ. Chuyện bên ngoài cũng chẳng khá hơn. Chu Đông Phong sau Tết luôn tìm Diệp Quý Niên. Hắn muốn nhanh chóng định chuyện với Diệp Thiến Thiến. Ban đầu, Diệp Quý Niên còn tìm vài lý do thoái thác. Nhưng giờ đã mấy tháng trôi qua, anh ta vẫn không để Chu Đông Phong gặp Diệp Thiến Thiến. Bên Chu Đông Phong em là lại sinh nghi. Nghĩ tới nghĩ lui, anh ta nghĩ ra cách. Bảo Chu Đông Phong mua ít đồ ăn vặt điển hình, mang đến trường cho Diệp Thiến Thiến. Lúc đó anh ta cũng đi cùng. Diệp Thiến Thiến chỉ nghĩ là Diệp Quý Niên mua. Dù hơi nghi ngờ, nhưng vẫn nhận lấy. Ra khỏi trường, Chu Đông Phong mặt mày rạng rỡ. Quý Niên, rốt cuộc cậu có nói với Thiến Thiến chưa? Bảo em ấy năm nay cùng tôi thi vào Đại học Giang Phố. Nói từ lâu rồi. Em ấy sợ mình chỉ học nửa năm. Học chưa vững. Không thi đỗ Đại học Giang Phố. Có gì khó đâu. Cậu chẳng phải không biết tôi có đường dây. Chỉ cần Thiến Thiến chịu, tôi không chỉ giúp em ấy đỗ Đại học Giang Phố, còn cho học cùng ngành với tôi. Để tôi khuyên em ấy thêm. Em ấy cứ ngại phiền cậu nên xấu hổ. Xấu hổ gì chứ? Chúng ta sắp là người một nhà rồi. Tôi đã tính sẵn. Đợi thư báo đỗ đại học đến, chúng ta sẽ làm tiệc đính hôn. Sau này ngày nào cũng đến Đại học Giang Phố. Có thể ở cùng tôi. Cậu tính toán kỹ càng thật. Thiến Thiến nhà tôi còn nhỏ lắm. Tôi biết, tôi đã tính rồi. Thiến Thiến còn nhỏ, chúng tôi không vội có con. Đợi nhận giấy đăng ký kết hôn rồi mới có con. Chu Đông Phong nói với Diệp Quý Niên về kế hoạch của mình. Nói đâu ra đấy? Nhưng Diệp Quý Niên bên cạnh nghe mà tâm trí để đâu đâu. Anh ta đang nghĩ chuyện anh ta và Lương Thanh thế chỗ người khác để thi đại học.